Xin chào các em, chào mừng đến với lớp học vui nhộn. Trước khi vào bài học, cô mời các em, chúng ta cùng khởi động, vận động, theo nhạc nào. Mời cả lớp đứng lên, chúng ta cùng khởi động. Nào in vào những thân tre, bao ký ức xót xa hơi hãy du ngủ những dòng sông cùng em á chạy về hướng đông, còn đã vẽ hình hài quê hương qua những khúc hát ru cuộc đời, còn bao nhiêu lời ru con vẫn chưa nghe. Việt Nam quê hương ta đẹp lắm, mặc lửa khói dày xéo tháng năm, người Việt Nam da nâu mắt đen, thao thơm bất khuất như cành sen. Việt Nam ơi quê hương ta ơi, biển lúa chín vàng thơm ngát trời, vòng tiếng ai hò vì nhớ con đò ái. Dậy với tôi nào, dạo với tôi nào, sao khắp một vòng Việt Nam, nhìn non sông trời vẫn đất vỡ. Cùng với tôi nào, dạo với tôi nào, sao khắp một vòng Việt Nam. Come with me, we travel around Việt Nam. Nội dung bài học ngày hôm nay, tiết 2, lý thuyết âm nhạc, sơ lược về quãng, cách xác định và gọi tên quãng. Đọc nhạc, bài đọc nhạc số 1. Trước khi vào phần tìm hiểu kiến thức, cô mời các em chơi trò chơi. Nghe 7 thăng âm của giọng đô trưởng.
Quan sát nốt nhạc kết hợp nghe âm thanh cao thấp và nêu cảm nhận, nhận xét về độ cao thấp của âm thanh. Vừa rồi chúng ta đã hoàn thành xong phần lý thuyết âm nhạc, sơ lược về quãng, cách xác định và gọi tên quãng. Về nhà các em tìm hiểu thêm trên các nền tảng số, Internet và các trang thông tin chính thống. Chúng ta chuyển sang nội dung. Đọc nhạc, bài đọc nhạc số 1. Trước khi vào phần tìm hiểu kiến thức, cô mời các em nghe giai điệu, bài đọc nhạc số 1 và chơi trò chơi, tìm hiểu về bài đọc nhạc số 1.